Hello everyone, welcome to my channel. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh của Tiến Vlog. Tiếp tục với chuỗi video về khám phá các con đường của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Thì ngày hôm nay Tiến Vlog sẽ gửi đến các bạn hai con đường, đó chính là con đường Nguyễn Trãi và con đường Trần Nhật Duật nha mọi người. Thì trước khi bắt đầu đi khám phá hai con đường này, các bạn đừng quên cho Tiến Vlog một like, một bình luận, một chia sẻ và một đăng ký kênh của Tiến Vlog để ủng hộ giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hiện tại bây giờ thì Tiến Vlog đang đứng tại ngã 6 của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đấy các bạn. Và bây giờ Tiến Vlog mời mọi người cùng khám phá con đường Nguyễn Trãi trước nhé. Đây là con đường Nguyễn Trãi nha mọi người. Và khu vực này chính là nhà thờ núi của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Và hôm trước Tiến đã có làm một video quay rất là chi tiết rồi. Hôm nay Tiến chỉ quay qua một chút để mọi người xem thôi. Và đây là đoạn đường đầu tiên của con đường Nguyễn Trãi nha các bạn. Khu vực này thì nhà cửa tương đối là cũ rồi các bạn ạ, không có như những con đường khác. Nhưng ở con đường này thì tập trung về kinh doanh buôn bán rất là nhiều mọi người ạ. Đường Nguyễn Trãi là con đường một chiều nha mọi người. Và đường Nguyễn Trãi sẽ nối thẳng sang đường Trần Nhật Duật. Chính vì vậy mà ở video này Tiến sẽ gửi đến các bạn hai con đường cùng một lúc luôn, là con đường Nguyễn Trãi và con đường Trần Nhật Duật đấy mọi người. Và bây giờ Tiến đang bắt đầu di chuyển trên con đường Nguyễn Trãi này mọi người. Phía trước mình có một người đang chở một cây mai này các bạn. Mình thấy cây mai rất là đẹp cho nên mình đã dừng lại và quay một chút để các bạn được ngắm cây mai đi các bạn. Hôm nay thì gần Tết rồi cho nên là chắc có lẽ người ta chở mai về để trưng bày đấy các bạn. Hình như là họ đi bán hay sao đấy, mình thấy có người dừng lại để hỏi thăm. Và bây giờ thì Tiến tiếp tục di chuyển để đi tiếp con đường Nguyễn Trãi nha mọi người. Các bạn thấy nhà cửa ở hai bên đường Nguyễn Trãi như thế nào ạ? Theo như Tiến nhìn thấy thì nhà cửa tương đối là cũ đúng không các bạn? Chắc có lẽ con đường Nguyễn Trãi cũng đã có từ rất lâu rồi. Chính vì vậy nhà cửa ở đây cũng không có được xây mới nhiều lắm. Nhưng mà kinh doanh thì rất là nhộn nhịp các bạn ạ. Và mọi người cũng có thể nhìn thấy lưu lượng người tham gia giao thông cũng tương đối là đông đúng không các bạn? Bây giờ đã là gần 9 giờ sáng rồi mọi người ạ. Và Tiến vẫn đang tiếp tục di chuyển ở trên con đường Nguyễn Trãi của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa nha các bạn. Ở khu vực này Tiến cũng có nhìn thấy người ta bán đèn lồng này các bạn. Đèn lồng để trang trí cho những ngày Tết đấy mọi người. Và ở đây cũng bán tương đối là nhiều các bạn ạ. Con đường Nguyễn Trãi thì cũng không có dài lắm mọi người ạ. Chắc tầm khoảng hơn 1 km thôi các bạn ạ. Mình đi rất là nhiều lần ở con đường Nguyễn Trãi này rồi. Và mình thấy đường rất là ngắn. Nhưng mà vì là đường một chiều cho nên là giao thông cũng tương đối là thuận lợi các bạn ạ. Thỉnh thoảng thì vẫn có tình trạng là bị kẹt đường vào cái giờ cao điểm đấy các bạn. Còn bình thường giờ này đi thì không có bị tắc đường nha mọi người. Với lại thành phố Nha Trang cũng ít khi mà có tình trạng bị tắc đường lắm. Thỉnh thoảng thì vào những dịp lễ hay là Tết hoặc là những ngày lễ lớn của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa thì lúc đó lưu lượng người tham gia giao thông đông thì mới dẫn đến tình trạng kẹt xe thôi mọi người ạ. Còn bình thường thì rất là hiếm nha mọi người. Cho nên nếu như các bạn ở từ nơi khác tới thì cứ yên tâm khi tham gia giao thông tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa nha các bạn. Và nếu như các bạn là người yêu thích thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa thì các bạn hãy đăng ký kênh của Tiến Vlog ngay từ hôm nay để luôn được cập nhật những video mới nhất nha mọi người. Tiến Vlog vẫn đang tiếp tục di chuyển ở trên con đường Nguyễn Trãi nha các bạn. Và mình đang gần tới ngã tư giao giữa đường Nguyễn Trãi và đường Lạc Long Quân với đường Hồng Bàng nha mọi người. Ở tại vị trí này nếu như các bạn rẽ phải thì sẽ đi sang hướng đường Lạc Long Quân nha các bạn. Còn nếu như các bạn rẽ trái thì sẽ sang đường Hồng Bàng. Còn nếu các bạn đi thẳng là tiếp tục di chuyển trên con đường Nguyễn Trãi nha mọi người. Và ở video này thì Tiến đang chia sẻ đến các bạn con đường Nguyễn Trãi. Chính vì vậy Tiến sẽ tiếp tục đi thẳng để khám phá hết con đường Nguyễn Trãi nha các bạn. Tiến Vlog nhìn thấy ở phía trước mặt có một cây bàng nè các bạn. Cây bàng đang thay lá màu vàng rất là đẹp đúng không các bạn? Bữa nay gần tới mùa xuân rồi mà cây bàng mới thay lá các bạn ạ. Người ta nói là thu sang đông tới thì cây cối sẽ thay lá. Nhưng bây giờ Tiến đang nhìn thấy cây bàng cũng đang thay lá nè các bạn. Nhìn đẹp không mọi người? Những lá bàng đang rơi xào xạc trong gió đấy các bạn.
vẫn còn lá xanh rất là nhiều. Hai cây ở gần nhau nhưng mà một cây là màu vàng gần như là gần hết rồi, còn cây bên này thì vẫn còn xanh hơn này các bạn. Nhìn đẹp quá trời luôn các bạn ạ. Đi qua thấy đẹp quá cho nên là phải đứng lại để ngắm một chút đấy mọi người. Mà lá bàng màu này cũng không phải là màu vàng các bạn nhỉ, mà là màu đỏ thì đúng hơn. Bây giờ thì Tiến Vlog lại tiếp tục di chuyển ở trên con đường Nguyễn Trãi nha các bạn. Con đường Nguyễn Trãi thì vẫn chưa thấy không khí Tết lắm các bạn ạ. Mình thấy vẫn bình thường, chưa có những đồ bày ra để bán vào dịp Tết đấy mọi người. Không giống như ở con đường Lê Thánh Tôn mà hôm trước Tiến đã chia sẻ đến với mọi người đúng không ạ? Ở con đường này thì mình thấy vẫn kinh doanh buôn bán bình thường, chưa có dấu hiệu Tết đến xuân về các bạn ạ. Tiến Vlog đã di chuyển gần tới điểm cuối cùng của con đường Nguyễn Trãi rồi nha mọi người. Đến tại vị trí đèn đỏ là điểm cuối cùng của con đường Nguyễn Trãi nha các bạn. Hiện tại bây giờ thì Tiến đang đứng tại ngã tư Nguyễn Trãi, Cao Bá Quát và Trần Nhật Duật này các bạn. Đây là điểm cuối cùng của con đường Nguyễn Trãi nha mọi người. Nếu như các bạn rẽ phải thì sẽ đi ra hướng đường của Lê Hồng Phong nha mọi người. Còn các bạn rẽ trái thì đi hướng theo đường Cao Bá Quát và đi sang các con đường khác nữa nha các bạn. Còn ở video ngày hôm nay thì Tiến sẽ chia sẻ đến các bạn con đường Trần Nhật Duật nha mọi người. Tại vì con đường Trần Nhật Duật là nối thẳng với con đường Nguyễn Trãi. Chính vì vậy mà để cho mọi người dễ dàng hình dung hơn thì Tiến sẽ đi thẳng từ con đường Nguyễn Trãi nối thẳng sang đường Trần Nhật Duật đấy các bạn. Và bây giờ mời tất cả mọi người cùng theo chân của Tiến Vlog để tiếp tục khám phá con đường thứ hai là con đường Trần Nhật Duật ở trong video ngày hôm nay nha mọi người. Và mọi người đang xem video thì đừng quên like, bình luận, chia sẻ và đăng ký kênh của Tiến Vlog để ủng hộ giúp mình nhé. Và đây là con đường Trần Nhật Duật nha các bạn. Con đường Trần Nhật Duật là con đường hai chiều chứ không phải là đường một chiều nha các bạn. Đường Nguyễn Trãi thì đường một chiều nhưng qua đường Trần Nhật Duật là con đường hai chiều. Và ở đây Tiến cũng thấy rất là nhiều cây bàng đang thay lá nè mọi người. Nhìn đẹp quá trời luôn. Tự nhiên thấy những cây nó thay đổi màu sắc, Tiến lại thích ngắm các bạn ạ. Đi qua con đường Trần Nhật Duật thì các bạn nhìn thấy lưu lượng người tham gia giao thông ít hơn con đường Nguyễn Trãi đúng không các bạn? Tại vì con đường Nguyễn Trãi thì nằm ở trung tâm hơn, còn con đường Trần Nhật Duật thì nó hơi xa hơn trung tâm một chút đấy các bạn. Và ở đây mình cũng nhìn thấy rất là nhiều cây xanh ở hai bên đường và kinh doanh buôn bán cũng rất là nhiều các bạn ạ. Nói chung thì ở nhà ở thành phố thì hầu như những nhà nằm ở mặt tiền thì hầu như là dùng để kinh doanh buôn bán các bạn ạ. Con đường Trần Nhật Duật thì cũng không dài lắm mọi người ạ. Chắc cũng tầm bằng so với con đường Nguyễn Trãi thôi mọi người. Nhưng mà con đường này thì Tiến di chuyển nhanh hơn một chút, thành ra là mới đi được một chút mà đã gần hết con đường Trần Nhật Duật rồi nha mọi người. Và đây là tại ngã tư đường Trần Nhật Duật giao với đường Cửu Long và đường Ngô Gia Tự này các bạn. Nếu như các bạn rẽ phải thì sẽ sang con đường Cửu Long, còn nếu như các bạn rẽ trái thì sẽ sang con đường Ngô Gia Tự và là con đường một chiều nha các bạn. Ở video tiếp theo thì Tiến sẽ chia sẻ đến với các bạn con đường Cửu Long và con đường Ngô Gia Tự nha mọi người. Và mọi người hãy nhớ đón xem video tiếp theo nhé. Ở tại vị trí này là ngã ba giao giữa đường Hồng Lĩnh và đường Trần Nhật Duật nha các bạn. Nếu như các bạn rẽ phải thì sẽ đi sang con đường Hồng Lĩnh, còn Tiến đang đi thẳng theo hướng của Trần Nhật Duật nha các bạn. Tiến Vlog đang di chuyển gần tới điểm cuối cùng của con đường Trần Nhật Duật rồi nè các bạn. Điểm cuối cùng của đường Trần Nhật Duật chính là ngã ba giao giữa đường Vân Đồn, Trần Nhật Duật và đường Nguyễn Thị Minh Khai nha mọi người. Nếu như các bạn rẽ phải thì sẽ đi sang hướng
đường Vân Đồn để ra Lê Hồng Phong. Còn nếu các bạn rẽ trái thì sẽ đi sang hướng đường Nguyễn Thị Minh Khai nha mọi người. Và như vậy là Tiến Vlog vừa gửi đến các bạn hai con đường là con đường Nguyễn Trãi và con đường Trần Nhật Duật nha mọi người. Và mọi người xem video đừng quên like, bình luận, chia sẻ và đăng ký kênh của Tiến Vlog để ủng hộ giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và video ngày hôm nay của Tiến Vlog cũng xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.